Con chào mào, con chào mào đốm trắng mũ đỏ, hót trên kê cao chót vót. Chiêu uýt, huýt tù hìu. Tôi vội vẽ chiếc lồng trong ý nghĩ, sợ chim bay đi. Vừa vẽ xong nó cất cánh. Tôi ôm khung nắng, khung gió, nhành cây xanh hối hả đuổi theo. Trong vô tâm tích tôi nghĩ, lát nữa chào mào sẽ mổ những con sâu. Trái cây chín đỏ, từng giọt nước thanh sạch của tôi. Chiêu uýt, huýt tù hìu. Chẳng cần chim lại bay về. Tiếng hót ấy giờ tôi nghe rất rõ.